Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Mùa hè oi bức, nắng nóng, nhiệt độ cao và kéo dài, đây là điều kiện bất lợi trong chăn nuôi, đặc biệt là trong chăn nuôi trâu bò. Về đặc tính sinh lý của trâu bò là chịu nắng nóng kém, do vậy khi thời tiết nắng nóng, trâu bò sẽ giảm sức đề kháng, phát sinh nhiều bệnh như là cảm nắng, cảm nóng, ký sinh trùng đường máu và các bệnh truyền nhiễm, thậm chí là gây chết nếu không cứu chữa kịp thời, hiệu quả chăn nuôi sẽ thấp. Và để đảm bảo chống nóng tốt cho đàn trâu bò, trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng quý bà con đi tìm hiểu về các biện pháp chống nóng cho trâu bò. Đầu tiên là về vấn đề chuồng trại. Nếu các trang trại vừa và lớn nằm ở xa khu dân cư thì sẽ giảm thiểu được vấn đề nắng nóng này. Nếu mà ở trong khu dân cư đông, cây ít, gia tăng phương tiện giao thông và làm ô nhiễm khói bụi, hiện tượng hòn đảo nhiệt đô thị do hậu quả của bê tông hóa. Nên có mái chuồng để chống nóng, có thể chọn mái đơn giản như là mái ngói, mái fibro xi măng. Nếu có điều kiện thì có thể dùng mái chống nóng hoặc làm chuồng theo kiểu hai mái để tăng cường độ thông thoáng của chuồng nuôi. Có thể trồng cây dây leo để làm mát mái, tăng cường trồng các loại cây xanh xung quanh khu vực chăn nuôi để tạo bóng mát. Đối với nền chuồng thì phải đảm bảo chắc chắn, dễ làm vệ sinh, dễ thu gom chất thải chăn nuôi và có nền độ dốc từ 2 đến 3% để đảm bảo thoát nước được tốt. Đối với những trại hở thì chúng ta có thể sử dụng liếp, bạt hoặc là lưới đen để quây quanh chuồng nuôi, tránh nắng chiếu vào. Ban ngày thì chúng ta có thể hạ xuống và ban đêm chúng ta kéo lên cho gió lùa vào chuồng. Đối với những trại có mái chắc chắn thì chúng ta nên lắp hệ thống phun nước ở trên dàn mái và phun sương ở trong chuồng. Phun sương trong chuồng thì sẽ làm giảm nhiệt độ nắng nóng ở trong chuồng nuôi và làm mát cơ thể của con trâu bò. Hệ thống dán mát ở trên nóc chuồng làm giảm nhiệt độ ở trên mái chuồng lúc trời nắng to. Khi phun sương thì cần quan tâm đến việc tăng cường thông thoáng và thoát nước ở xung quanh chuồng nuôi và tránh làm độ ẩm ở trong chuồng cao. Đối với những trang trại mà không có dán mát, khi trời nắng to thì cần phải phun nước trực tiếp lên mái chuồng để làm giảm nhiệt độ. Bố trí quạt tại chuồng nuôi đúng kỹ thuật, nên đặt quạt thông gió theo thế nằm ngang, hướng gió hoặc là bên hông của trâu bò. Độ cao của quạt ngang tầm lưng của trâu bò để đẩy hơi nước cùng với khí nóng và khí độc ra khỏi chuồng nuôi. Không nên treo quạt trên trần nhà vì như vậy sẽ hút gió và hơi nóng từ trên mái chuồng xuống dưới, làm cho việc chống nóng không hiệu quả và thậm chí còn gây tác hại lớn hơn. Trong điều kiện chăn nuôi trên nền lót sinh học thì cần bố trí tối thiểu 1/3 diện tích mặt nền nuôi không có đệm lót để cho trâu bò tránh nóng. Vì nhiệt độ ở trên mặt đệm lót luôn cao hơn so với nhiệt độ chuồng nuôi từ 2 đến 3 độ C. Đối với chuồng kín thì thường xuyên phải kiểm tra nhiệt độ chuồng nuôi và có hệ thống báo cháy tự động, tránh trường hợp mất điện. Thứ hai là về chế độ chăm sóc chăn thả và nuôi nhốt. Nếu chăn thả thì buổi sáng cho đi thả sớm, 6 giờ đi, 9 giờ về. Buổi chiều thì chúng ta có thể chăn thả muộn, từ 16 giờ đi, 18 đến 19 giờ về chuồng. Khi buộc trâu bò ở những bãi cây che, bóng mát, không để trâu bò làm việc nặng hay làm việc quá lâu trong điều kiện thời tiết nắng nóng. Hạn chế vận chuyển khi trời đang nắng nóng. Nếu vận chuyển đi xa thì cần phải có dụng cụ chuyên dụng và mật độ hợp lý, đồng thời thì phải thường xuyên dừng nghỉ để cho trâu bò uống nước. Mật độ nuôi nhốt phù hợp đối với trâu bò thịt từ 4 đến 5 m² trên một con, đối với bò sữa là từ 6 đến 7 m² trên một con. Đối với bò sữa, thực hiện vắt sữa đúng kỹ thuật, đảm bảo vệ sinh vắt sữa và dụng cụ vắt sữa. Khi nhiệt độ chuồng nuôi lên trên 30 độ C thì người chăn nuôi nên tắm trải cho trâu bò, đặc biệt là bò sữa nhiều lần trong một ngày. Lưu ý thì khi tắm thì nên phun từ trên xuống dưới, từ sau ra trước và nên tắm cho bò sữa trước hoặc là sau khi vắt sữa khoảng 2 giờ đồng hồ. Đồng thời kết hợp dùng quạt để làm mát nhiệt nhanh hơn. Không tắm vào buổi trưa khi thời tiết đang nắng nóng. Thực tế thì đã có rất nhiều người chăn nuôi thấy buổi trưa nắng nóng nên là tắm cho trâu bò. Điều này là hoàn toàn không tốt và rất nguy hiểm, làm cho vật nuôi dễ bị cảm nắng hoặc là cảm nóng. Những ngày thời tiết nắng nóng, nhiệt độ trong chuồng nuôi cao, cơ thể trâu bò phải chống đỡ với nhiều điều kiện bất lợi và thường bỏ ăn, bỏ uống thì chúng ta cần phải thực hiện một số biện pháp sau. Bà con nên bổ sung đầy đủ nước sạch, mát để cho trâu bò uống. Bò sữa có thể uống từ 30 đến 40 lít nước trên con và trên một ngày. Nên pha thêm vitamin C hoặc là điện giải vào nước cho trâu bò uống. Bà con có thể sử dụng sản phẩm Castrolife hoặc là GCKC do công ty Minh Long phân phối. Do mùa hè nắng nóng kéo dài nên sử dụng thức ăn có hàm lượng dinh dưỡng cao, bổ sung các chất bổ trợ, vitamin, tránh mệt mỏi kéo dài và nhằm tăng đề kháng cho trâu bò, tăng khả năng chống chịu bệnh tật, ổn định hiệu quả kinh tế trong chăn nuôi.
bà con có thể bổ sung các sản phẩm như Aminogrow Hoa Lan hoặc là Betasol Oran. Chuyển sang cho ăn vào lúc sáng sớm hoặc là chiều mát, hoặc có thể cho ăn vào ban đêm, không nên cho ăn no vào buổi trưa khi nhiệt độ tăng cao. Tăng cường khẩu phần ăn xanh như là rau cỏ tươi. Hàng ngày thì phải đảm bảo vệ sinh sạch sẽ từ trong ra ngoài khu chăn nuôi, khu chăn thả, sân vận động của trâu bò, khơi thông cống rãnh, không để phân và rác thải ứ đọng làm phát sinh mầm bệnh. Với môi trường xung quanh chuồng nuôi thì chúng ta phải tăng cường phát quang bụi rậm để tránh ruồi, muỗi, côn trùng. Ngoài ra chúng ta định kỳ cũng cần phải phun thuốc diệt muỗi để phòng các tác nhân gây bệnh trên. Thực hiện tốt việc ủ phân, tốt nhất là xử lý lượng phân ở trong ngày, đem ủ để làm sạch môi trường và làm phân bón cho cây trồng. Định kỳ thì cần phun thuốc sát trùng để nhằm hạn chế mầm bệnh. Chúng ta có thể sử dụng sản phẩm như Denso Super của Interchemi Hà Lan. Thực hiện quy trình phòng bệnh bằng các loại vaccine cho trâu bò theo hướng dẫn của cơ quan thú y. Thường xuyên kiểm tra và phát hiện sớm trâu bò bị ốm, bị bệnh để cách ly và báo thú y sớm để điều trị, xử lý kịp thời, tránh lây lan dịch bệnh. Như vậy thì trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet đã giới thiệu đến quý bà con về những vấn đề cần chú ý khi chống nóng cho trâu bò. Mùa hè nắng nóng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của trâu bò. Vì vậy, vấn đề này bà con cần chú ý và đặc biệt lưu tâm. Chúc quý bà con chăn nuôi ngày càng thành công và có thật nhiều lợi nhuận. Xin chào và hẹn gặp lại quý bà con ở những chuyên đề tiếp theo.